Mảnh đất Phù Lãng bên dòng sông Cầu thơ mộng là quê hương anh hùng trong kháng chiến chống thực dân Pháp. Nơi đây không chỉ nổi tiếng bởi những lò gốm lâu đời, mà còn bởi có những con người đã làm nên những điều kỳ diệu. Ông Phạm Văn Sung từng là một kỹ sư chế tạo máy của Trường Đại học Bách khoa Hà Nội. Nhưng người dân nơi đây lại nhớ tới ông với tư cách một thầy thuốc. Mang trong mình tố chất của người họa sĩ, thi sĩ, thông tuệ kiến thức bách khoa, ông đã đam mê nghiên cứu và ứng dụng kinh dịch, y học phương Đông để chữa bệnh cứu người. Người dân nơi đây gọi ông là Lương y Phạm Văn Sung. Với bộ dụng cụ đơn giản, bằng các thao tác day, ấn và cào vào các huyệt đạo, chỉ mất khoảng 20 phút điều trị, Lương y Phạm Văn Sung đã làm giảm, thậm chí có trường hợp chữa được khỏi các triệu chứng bệnh. Nhiều bệnh nhân bất ngờ vì hiệu quả nhanh mà không dùng bất kỳ một viên thuốc nào. Ngồi như này, ngồi thoải mái như lúc trước, ngồi như này nó tức. Lúc trước ngồi gập cái bụng này là nó tức, nhưng bây giờ ngồi là nó thấy nó không cương cực. Chào ông bà. Ông Dạ. vào. Ông vào xem cho nhà em thấy không, từ hôm qua giờ nó đau quá. Vâng. Bây giờ cái chân, cái lưng ấy, Vâng. cũng hay đau đầu. Vâng. Dài. Anh xem cho em cái Vâng. đau lắm này. Cái tình hình đau như thế là của chú Giang là được bao nhiêu thời gian? Tức là nó vào khoảng từ hôm em ra viện giờ vào khoảng 2 tuần. 2 tuần. Mỗi lần bê cơm lên là em sợ vô cùng. À, Anh cứ hỏi nhà em là xem. Tức là phải đứng lên đứng xuống không biết bao nhiêu lần mà em Vâng. không thể nào em nuốt nổi, em nói với anh. Vâng. Nhưng mà bây giờ là cái lưng là nó đau kinh khủng luôn, ngồi lại không được, đi là không đi được rồi. Xem cái lưng tí nào. Như thế là đau hết từ trên này xuống phải không? Đau cuộc sống nó có nhiều dạng đúng không ạ? Này là do cái dây chằng của cuộc sống của mình ấy, nó bị lão hóa nhá. Thế sau đó nó chèn vào cái dây thần kinh hông, hay là chân mình đau thế đúng không? Thì cũng là rất phù hợp với cái phương pháp này. Phương pháp này là ấn huyệt đưa vào não, cái não người ta ghi nhận cái thông tin ấy và đưa xuống cân bằng âm dương của các chỗ có bệnh. Trước tiên anh khôi phục não cho chú này nhá. Đấy, bộ huyệt khôi phục não này. Không, yên tâm, cứ chịu đựng, cái này nó không thủng ra, nó chỉ tác động hơi tương tức một chút xíu vào thần kinh, sau đó chuyển biến vào não luôn. Hơi tức đau nhưng mà thế nó mới đến cái thần kinh. Nhưng là ngoài ra thì mơn không thua, phải ấn đúng độ sâu của nó. Anh chịu đựng thế là tốt đấy, và kiên trì thì nó mới nhanh khỏi. Bây giờ anh làm đến bộ thứ hai là bộ chống suy nhược thần kinh, nâng cái khí toàn bộ thần kinh lên nhá. Cái hợp làm như thế này nó mới nhanh. Tác dụng ở đây nhưng nó là thần kinh tọa ở chân. Làm thế nó dễ chịu. Chính xác, dễ chịu rõ ràng. Này nó dễ chịu. Tác động ở đấy nhưng mà giờ chính là mặt, nhưng mà các huyệt của lưng và chân cái này. Lưng thì nó thể hiện khu này, chân khu này. Đấy. Bây giờ chú thử ngồi dậy anh xem nào. Ngồi dậy là các bạn. Được đấy, chú ngồi xem nào. Khá rồi đấy, khá hơn đấy.
Liệu bây giờ có đi được không anh? Bây giờ chú thử bước đi, cứ bước thoải mái xem nào. Đây, ra đây chú bước đi thôi. Đi bước thoải mái. Nếu không đi được bây giờ thì thoải mái xem. Bỏ tay ra, anh bỏ tay ra. Đấy, đi hả? Tốt rồi đấy. Đi được rồi anh ạ. Nghe dễ chịu. Tốt rồi. Đi lên mấy bước nữa. Vâng. Chung nghe đi nó đỡ đau hơn trước nhiều. Anh rất là vui, từ chỗ không đi được chú đã đi được cái này có mấy chục phút. Cảm ơn anh. Quá là tốt đấy. Diện trần, tên đầy đủ là diện trần điều khiển liệu pháp, là một phương pháp chữa bệnh do tiến sĩ khoa học danh dự Bùi Quốc Châu phát minh ra vào năm 1980. Diện là mặt và diện cũng là bề mặt. Trước đây, sử dụng điều trị chủ yếu trên mặt, nhưng nay phát triển trên khắp bề mặt da của cơ thể, thông qua tương tác của người thầy thuốc bằng những dụng cụ đặc biệt và hệ thống huyệt đạo đồ hình. Nguyên lý điều trị căn cứ vào tính tự điều chỉnh trên cơ thể sinh vật, cụ thể là con người. Ở sinh vật có khả năng tự điều chỉnh cơ thể, chữa bệnh cho chính nó, nhưng đến một ngưỡng nào đó thì nó không tự làm được. Lúc này, chúng ta tiếp sức nó bằng cách tác động vào các vùng huyệt mà mình đã phát minh ra. Phương pháp này đạt hiệu quả cao với những loại bệnh thông thường trong cuộc sống. Ví dụ bây giờ viêm xoang này, viêm mũi dị ứng này, nhức đầu, migraine, đau đầu do rối loạn vận mạch, rối loạn tiền đình, viêm họng, cảm, gan nhiễm mỡ, sỏi mật, sỏi thận, sỏi tụy, đó thì thần kinh tọa, thoái hóa cột sống, gai cột sống, bị khớp. Còn những bệnh cũng có hiệu quả tốt nhưng mà mình đang trên đường theo dõi, mình đang nghiên cứu thêm. Đó là những bệnh thí dụ như là ung thư này, ví dụ như là bị suy thận này, bệnh nặng đó ha, thì vẫn có hiệu quả nhưng mà nó phù hợp tùy vào cái cơ địa của người bệnh nữa. Cái giường nhá, nó liên quan đến cung mệnh nhá. Cung mệnh của chú là cung khôn, không ạ? Trước kia là đầu tây bắc chân đông nam, thì nó lại là tốn. Thì bây giờ phải chỉnh sang cái giường sang đầu bắc chân nam, không ạ? Thì nó phải phù hợp cái là nam hỏa này, nó sinh ra cái cung thổ của chú này nó phải là tương sinh hoặc là đồng khí nhá. Thế bây giờ cái trục ấy là chưa tốt, phải chuyển lại cái giường. Nghĩ cũng phải một năm cái giường này hay đau ốm quá. Thế là từ hồi coi là tôi đỡ rồi thì ông bảo với tôi quay giường luôn. Thì từ hồi đến giờ là sức khỏe là ít khi ốm đau. Kinh dịch là bộ sách chứa đựng hệ thống tư tưởng triết học đồ sộ của người Á Đông cổ đại. Bản chất của kinh dịch chính là nghiên cứu về thiên, địa, nhân, dựa theo những quy luật vận động và tồn tại vốn có. Đó là những triết lý mang tính khoa học và duy vật sâu sắc. Tuy nhiên, việc ứng dụng kinh dịch vào việc chữa bệnh hiện nay không phải ai cũng hiểu đúng. Cụ tổ về thuốc men là ông Lãn Ông đấy, thì ông ấy nói là nếu mà muốn chữa bệnh tốt và muốn hiểu mọi thứ về thuốc thì nên học kinh, học dịch. Thì ví dụ người ta nói đến trời thì mình ứng vào con người là đầu. Thế người ta nói đến đất thì mình ứng với lại chân của chúng ta là vuông. Thế mình nói đến ngũ hành thì chúng ta trong con người là có ngũ tạng, tỳ này, gan này, phế này, nó có nhiều cái vấn đề, nó ứng với từng cái huyết mạch một hay là từng cái phương một ở trong cái thân thể của chúng ta. Nguyên tắc chữa bệnh của Đông y thì chúng ta phải dựa vào hoàn toàn cái tương sinh tương khắc của ngũ hành và nó thể hiện bằng những quẻ dịch sau. Thứ nhất là phế kim, loài kim, sinh thận thủy khảm thủy, thận thủy sinh gan mộc, can mộc, chấn mộc, can mộc lại sinh cho tim hỏa, ly hỏa, và ly hỏa lại sinh cho tỳ vị thổ, và tiếp tục tỳ vị thổ lại sinh kim. Đây là vòng ngoài, nguyên tiên xanh là vòng tương sinh, còn trong là tương khắc, như là hỏa khắc kim, kim khắc mộc, mộc khắc thổ. Và chính dựa vào cái sơ đồ này chúng ta chữa bệnh với có trên cơ sở khoa học mới chữa từ gốc của bệnh tật.
Cái này là từ lâu rồi, chứ không phải hôm nay. Thế và đi bệnh viện cũng đã mấy năm. Cái tình vẫn ho ghê. Vâng. Bây giờ ông cho tôi xem cái bệnh án mà Bạch Mai ông ấy gọi ghi chép thế nào. Cái chỗ này là bệnh án của mấy năm. Đặc biệt là diễn biến như nào? Ho nhiều. Nói tóm Ho nhiều. Và về ho không thay đổi. Ông Hà Duy Tiếp bị bệnh tâm phế mãn đã 3 năm nay, chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa Bắc Giang, Bệnh viện Bạch Mai nhưng không khỏi. Vẫn ho nhiều và sức khỏe ngày càng suy yếu. Sau 30 phút được lương y Phạm Văn Sung chữa trị, ông Tiếp đã giảm ho nhiều. Tiếp tục chữa trị 2 tháng với sự tham gia tự chữa của bệnh nhân theo hướng dẫn của lương y. Bệnh của ông Hà Duy Tiếp đã khỏi hẳn. Trên nguyên lý của tương sinh tư khắc của ngũ hành là bị hỏa khắc vào phế kim. Cho nên lúc này chúng ta muốn chữa cái bệnh ho liên tục của ông Hà Duy Tiếp thì chúng ta phải trước tiên phải chữa vào khu vực tim ổn định, là thần kinh tim, hoặc là tim chống tim to, tim đập nhanh, nó bất ổn định thì phải khắc phục toàn bộ tim. Sau đó là tôi chữa vào phế, thì lúc này như vậy là hiệu quả, khỏi bệnh nhanh. Cái lần ông Sung ra chữa cho tôi thì tôi thấy là tất cả những cái ấy đều có thể chữa được bằng ấn huyệt. Và đến hôm nay cụ thể là tôi đã khỏi ho, không còn đờm nữa. Và nói tóm lại là người đã khỏe mạnh lên hoàn toàn so với khác trước. Còn trường hợp ông Ninh bị rất nhiều bệnh. Ông Ninh bị cả gút, cả xương khớp, lại cả mất ngủ, lại áp huyết cao. Ông Ninh là áp huyết 230. Ấn huyệt cấp cứu ông Ninh là cái việc giảm ngay cái áp huyết đó. Giải quyết cái tim này, nó không gây ra cái áp huyết cao. Cái nằm ở bệnh viện như thế là tới suýt 1 tháng mà bệnh tình nói chung không giảm mấy. Khi chú về chú nằm ở giường, chú chán lắm. Thậm chí không muốn ăn, mà người rất mệt và đi không đi được. Xin lỗi các cháu, nghĩa là giải quyết nỗi buồn là tụt xuống không kịp. Điều trị thích hợp cho ông Ninh là ưu tiên cái giải quyết huyết áp cao trước. Thì nếu bệnh nhân này tai biến não thì không còn thời gian để chữa, thì tôi ấn cái huyệt 14 chỗ đeo khuyên, có cả bên trái bên phải. Huyệt 15 chỗ là sau dái tai, 16 180 61 số 3 87 và 51. Bây giờ chỉ còn có mỗi cách này thôi, kệ nó, đời sống được bao nhiêu thì sống. Thế nhưng không ngờ như vậy chú đã sống được tới bây giờ, và sức khỏe của chú đã lên như thế là mỗi lần nhìn thấy chú ông Sung chăng nữa là chú muốn vai sống. Hàng ngày có hàng chục lượt bệnh nhân tìm đến ông thăm khám. Với những người có hoàn cảnh khó khăn, ông hoàn toàn giúp đỡ tận tình. Ông cũng không ngần ngại chỉ dạy những phương pháp cho bệnh nhân có thể tự xoa bóp, tự bấm huyệt tại nhà. Ông mong muốn rằng mỗi bệnh nhân sẽ có thể tự trở thành bác sĩ của riêng mình. Tổ tiên, gia đình lương y Phạm Văn Sung là những danh tướng từng có đóng góp quan trọng trong công cuộc dựng nước và giữ nước của dân tộc. Danh tướng Phạm Văn Liêu chỉ huy quân Lam Sơn tiêu diệt hơn 10 vạn quân Minh tại thành Sương Giang năm Đinh Dậu 1427. Mộ và đền thờ của ông được Bộ Văn hóa công nhận là di tích lịch sử văn hóa. Hậu duệ của danh tướng Phạm Văn Liêu là Đại tướng Phạm Văn Trà, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, được nhà nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và huân chương Hồ Chí Minh vì đã có công lao to lớn, có nhiều thành tích xuất sắc, đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc. Là người cháu của đại tướng, bản thân Phạm Văn Sung từ thuở nhỏ đã theo chân cha chú làm trông chống giặc Pháp, bảo vệ dân làng. Ông coi sự đóng góp của mỗi người với cộng đồng là tiêu chuẩn để khẳng định giá trị con người.
Cống hiến cho xã hội là nghĩa vụ, cũng là trách nhiệm và là niềm tự hào của mỗi cá nhân. Sau khi tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, dù phải vất vả mưu sinh trong những năm tháng bao cấp, nhưng ông Phạm Văn Sung vẫn miệt mài tìm kiếm và tích lũy thêm những tri thức mới. Tìm đến với kinh dịch và diện trần, ông nhận ra ở đó có những giá trị thiết thực cho sức khỏe con người. Từ đó, ông càng hăng say học tập, nghiên cứu, tự tìm được cho mình những phương pháp ứng dụng kiến thức một cách có hiệu quả trong thực tế. Ông được Hội Đông y Bắc Giang cấp chứng nhận loại giỏi tại lớp bồi dưỡng kiến thức Đông y. Đến nay, đã có hàng ngàn ca bệnh được ông chữa khỏi. Danh tiếng vị lương y đã ngoài thất thập cổ lai hy mà vẫn chuyên tâm với bệnh nhân ngày một vang xa. Ông được các nơi như Trường Đại học Mở thành phố Hồ Chí Minh, Câu lạc bộ Kinh dịch Thăng Long mời lên lớp chuyên đề về ứng dụng kinh dịch, diện trần, nâng cao chất lượng trong cuộc sống. Tôi thấy dịch đã giúp cho bác đã giúp đến nước ta những cái việc lớn lao như này. Thì chính cái đó mà tôi cảm say sưa học. Nhiều ca bệnh khó không đạt được hiệu quả chữa trị như mong muốn, càng khiến ông nỗ lực học tập, thôi thúc ông tập trung nghiên cứu, kho kiến thức về diện trần và kinh dịch rất rộng lớn, bề thế, nhưng lại rất kén người học, không có sự đam mê, không có lòng kiên trì, thì dù có tài năng đến mấy cũng không tiếp nhận hết được. Tới Việt Nam nghe đồn thầy lại chữa, thì đầu tiên thì đến Phác Đồ đau nửa đầu, tức là đến Việt nói chung đánh thì nó đỡ Tuần Lễ nó quay lại, cái làm 3 lần nó quay lại hoài, thầy biết là không được đâu, lấy cái cồ gai đôi á, lăn cái bả vai này, lăn chỗ vai nè, lăn chút xíu là nó bớt liền lập tức, bớt nhiều á, sau cái thì biểu mua cây đó đi về lăn đi, lăn đầu mấy tháng hả? hết luôn, tức là nó không trở lại đó. Có tài nhưng phải có tâm, đó là điều lương y Phạm Văn Sung luôn tự dặn mình trong quá trình nghiên cứu và chữa bệnh cho mọi người. Ông Phạm Văn Sung là một tấm gương sáng về lương y, cũng là một tấm gương sáng cho sự nghiệp học tập suốt đời không ngừng nghỉ.